Xin chào tất cả các bạn. Lâu lắm rồi thì hôm nay mình mới quay được một cái video các bạn ạ. Tại vì dạo này thì rất là bận đi ra ngoài ruộng, cho nên là hôm nay thì mới có thời gian rảnh để quay video để tâm sự với mọi người. Và trong cái thời gian đi làm nông, đi hái ớt, nhà mình năm nay ớt trồng rất là nhiều, vì vậy là thu hoạch rất là nhiều và thời gian rất là dài. Và trong cái lúc thu hoạch thì mình mới nghĩ là có lẽ là có một số bạn hỏi hay là thắc mắc rằng là khi mà đi làm ớt, làm nông với trồng Hàn Quốc thì trồng có cho tiền hay không, một năm thì cho được khoảng bao nhiêu tiền, và cho cái hình thức cho tiền thì cho như thế nào. Thường thì người phụ nữ nước ngoài lấy chồng Hàn Quốc thì có rất là nhiều phụ nữ lấy chồng làm nông nghiệp các bạn ạ. Ngoài làm nông ra thì còn có một số các ngành nghề khác, ví dụ như là chăn nuôi gia súc như là bò. Ở Hàn Quốc thì nuôi bò hoặc là nuôi lợn cũng là một trong những cái hạng ngạch chăn nuôi rất là phổ biến và được rất là nhiều người làm. Thực ra thì những cái nghề như là làm nông hay là chăn nuôi gia súc thì thực ra khá là vất vả và được ít tiền. Và những cái nơi mà làm nông hay chăn nuôi gia súc thì thường là ở ngoài cái vùng rìa thành phố hoặc là ở những cái vùng núi, vì vậy là công việc hay là các cái nhà máy xí nghiệp thì rất là ít. Thường thì những người nước ngoài, đặc biệt là người phụ nữ Việt Nam mà nếu có lấy chồng về làm nông hay là sống ở những cái vùng xa xôi trên cái vùng ráp thành phố hay ở bên ngoài rìa thì thường là hay đi làm nông cùng với chồng. Tại vì cái đặc thù cái khu vực địa lý nó ít công việc, cho nên là ngoài cái việc làm nông cùng với chồng ra để kiếm thêm tiền hay là chăn nuôi gia súc cùng với chồng ra để kiếm thêm tiền thì cũng không có nhiều những cái sự lựa chọn về công việc. Vậy thì khi mà đi làm nông cùng với chồng như vậy thì chồng cho tiền như thế nào? Một năm thì cho được khoảng bao nhiêu tiền? Trước tiên thì mình muốn tâm sự với cái trường hợp của mình. Trường hợp của mình là mình làm nông cùng với chồng trong vòng 1 năm thì thực ra cái số tiền mà chồng cho thì nó không có gọi là gì nhỉ? Không có cố định, có nghĩa là 1 năm cho bao nhiêu tiền hay 1 tháng cho bao nhiêu tiền, mà là chồng mình thì cứ là cho theo cái thời gian mà mình đi làm. Thực ra thì chỉ cái lúc thu hoạch, cái lúc có tiền thì mới cho thôi. Còn ví dụ như không có tiền thì cũng không cho đâu các bạn ạ. Ví dụ như 1 năm mà được mùa có tiền, bán ớt mà được tiền ấy thì cho được một chút xíu. Còn ví dụ như là nếu mà không bán được tiền hay là bị mất mùa thì thực ra là còn không cho đồng nào luôn. Mặc dù mình có đi làm cùng với chồng trong vòng 1 năm trời. Tại vì sao vậy ạ? Các bạn có thể nghĩ ở Việt Nam mình cũng vậy thôi. Khi mà hai vợ chồng cùng làm nông, cùng sinh hoạt, cùng sinh sống, đúng không ạ? Nếu mà được mùa có tiền thì thực ra nếu mà chồng cầm tiền thì không sao. Còn nếu mà ở Việt Nam mình chồng không cầm tiền, vợ cầm tiền thì mình còn được cầm một chút, đúng không ạ? Nếu mà vợ không phải là người quản lý chi tiêu trong nhà, không phải là người cầm tiền thì có lẽ là đến ở chồng ở Việt Nam như nhà mình chẳng hạn, bố mình cũng chẳng bao giờ cho mẹ tiền về cái tiền mà bảo là làm nông cùng nhau hay là thu hoạch được bao nhiêu. Ở Hàn Quốc thì như mình thì mình đi làm cùng với chồng thì tiền ăn, tiền uống, mọi chi phí sinh hoạt thì đều là chồng chi. Và ví dụ như là đi làm thì ăn sáng chồng cũng phải mua, ăn trưa chồng cũng phải mua, thậm chí ăn tối mà mệt không nấu cơm thì chồng cũng phải mua, đúng không ạ? Và phải trả công làm việc theo ngày cho mình. Còn ví dụ như 1 năm kết thúc mà có nghĩa là tính ra 1 năm mà lãi được khoảng bao nhiêu tiền, ví dụ như là lãi được 5 triệu won, tương đương với khoảng 100 triệu Việt Nam đồng, thì chồng cho mình được khoảng 500.000 won thôi các bạn ạ, tương đương với khoảng 10 triệu Việt Nam đồng thôi. Tại vì chồng thì phải bỏ tiền ra đầu tư. Các bạn có thể nghĩ là trong một gia đình cũng giống như là một người giám đốc và một người nhân viên, thì chồng mình làm giám đốc và mình làm nhân viên chẳng hạn. Vậy chồng mình là giám đốc, ví dụ như giám đốc một thành viên, giám đốc nông nghiệp một thành viên, và có một cái nhân viên như mình chẳng hạn, thì chồng phải bỏ tiền ra, nào là tiền đầu tư, tiền thuốc sâu, tiền phân bón, tất tần tật mọi thứ. Và cái công việc làm nông nghiệp chính thì cũng là chồng mình làm. Vì vậy là chồng cũng bỏ ra nhiều công sức hơn, thì khi mà cái lãi thu về thì đương nhiên giám đốc sẽ được nhận nhiều hơn là nhân viên, đúng không ạ? Vì vậy là bây giờ mình sẽ chia sẻ xem là 1 năm nhà mình thường làm nông từ tháng 3 các bạn ạ. Từ tháng 3 là bắt đầu làm nông cho đến thu hoạch xong thì khoảng cuối tháng 11.
cuối tháng 11 là kết thúc cái công việc làm nông ở Hàn Quốc thì thường là như vậy, tại vì nó lạnh rồi, tuyết nó rơi rồi thì không có làm nông nữa, và thường thì tất cả mọi công việc làm nông đều kết thúc ở cái thời gian đó. Vậy từ tháng 3 đến tháng 11 thì mình nhận được khoảng bao nhiêu tiền? Đầu tiên là nếu một năm mà trồng lãi được nhiều thì cho mình được 500.000 won, tương đương với 10 triệu Việt Nam đồng, đấy là tiền cho riêng. Còn nếu trong cái thời gian thu hoạch, ví dụ như thời gian bây giờ là chồng mình bán ớt có tiền, thì nếu mà mình không làm cho chồng thì chồng cũng phải thuê người. Tại vì chồng mình thì không thể làm hết được cái công việc ở ngoài ruộng đó, tại vì rất là nhiều việc các bạn ạ. Nào là hái ớt về, phải rửa ớt, xong rồi phân loại ớt, rồi phải đóng hộp, rồi đem bán, rồi phải đi vận chuyển các kiểu. Nói chung là rất là nhiều những cái công việc khác nhau, thì một mình chồng không phải làm được. Vợ không giúp thì phải thuê người, thì đấy là nếu mà cái tiền thuê người thì cứ nghĩ là thuê vợ đi. Đó, thì khi mà mình làm thì một ngày chồng sẽ trả cho mình là 100.000 won các bạn ạ. Hoặc là tính theo sản lượng. Ví dụ như mình mà hái một thúng 10 kg ớt thì sẽ cho mình khoảng 4.000 won, tương đương với khoảng 80.000 Việt Nam đồng. Thì vì vậy là nếu một ngày hái được 20 thùng ớt đi thì mình sẽ được 80.000 won, tương đương với khoảng 82 là 16, 1.600.000 Việt Nam đồng một ngày. Còn bình thường nếu mà không hái ớt mà mình làm những công việc khác như là rửa này rồi phân loại ớt thì là một ngày cho mình được 100.000 won các bạn ạ, tương đương với 2 triệu Việt Nam đồng. Và đấy là cái số tiền mà mình thu hoạch được. Tuy nhiên thì cái số tiền này chỉ được nhận khi mà thu hoạch ớt hoặc là thu hoạch khoai tây, khoai lang. Ví dụ như trong cái thời gian trước cái thời gian thu hoạch đó thì mình phải là đi trồng ớt này, đi nhổ cỏ ớt này, đi căng dây ớt này, rồi đi tỉa ớt này. Tất cả những cái công việc đó thì không được trả tiền. Và trong vòng từ tháng 3 nhà mình thu hoạch ớt là thu hoạch từ khoảng tháng 8 các bạn ạ. Vì vậy mình chỉ được nhận tiền từ khoảng tháng 8 trở đi thôi. Còn từ tháng 3 đến tháng 8 có nghĩa là làm không công, làm giúp rồi là làm cái gì đó, thì tóm lại là đi làm free. Đó, thì bây giờ là cái thời gian thu hoạch. Ví dụ như bình thường nếu mà không thuê vợ làm việc, thuê người khác thì cái tiền công mà thuê nhân viên thì cũng phải bằng cái số tiền là khoảng một ngày khoảng 100.000 won, hoặc là từ 80 tới 100.000 won một ngày để thuê nhân công. Tóm lại là ở Hàn Quốc thì cái tiền thuê nhân công cũng khá là cao các bạn ạ. Ví dụ như bạn nào mà sang Hàn Quốc mà làm nông nghiệp ấy, thì đi làm một ngày cũng dao động từ 80.000 won tới 120.000 won tùy công việc. Ví dụ như công việc mà nặng nhọc thì lương cao, còn công việc mà nhẹ nhẹ một chút như là phụ nữ thì lương là khoảng từ 80 tới 90.000 won một ngày, tương đương với khoảng 1.600.000 tới 2 triệu Việt Nam đồng một ngày. Cái thời gian này mình cũng đã đi làm rất là nhiều, và ban ngày mỗi ngày trung bình cái thời gian làm việc của mình là từ 8 tới 10 tiếng đồng hồ. Đấy là cái thời gian rất là bình thường các bạn ạ. Ở ruộng mà làm liên tục, thời gian nghỉ trưa là khoảng 1 tiếng, và cũng phải làm liên tục như thế thì cũng các bạn có thể thấy bây giờ khá là nắng. Tháng 8 bây giờ thì cái khí hậu của nó khá là tốt hơn rồi. Ví dụ như là ban ngày là nhiệt độ khoảng 27 độ C, nóng một chút thôi, và ban đêm thì rất là mát mẻ. Đây là cái thời tiết là khoảng từ 15 tháng 8 trở đi thì nhiệt độ khá là êm. Nói chung là rất là ok. Còn từ khoảng tháng 7 đến đầu tháng 8 thì vẫn rất là nóng. Và cái thời gian này làm việc thì cũng đỡ vất vả hơn trước một chút. Và thu hoạch thì một ngày thì thường là mình làm liên tục như thế thì cũng có tình trạng như là đau lưng, đau tay, rồi là mỏi cổ, rồi đau mắt các kiểu. Nói chung là muỗi đốt, rồi bọ đốt, người ngứa hết cả lên, rồi mụn các kiểu. Nói chung là nếu mà đi làm nông thì những cái khoản đấy không thể tránh được các bạn ạ. Cho nên là thường thì phụ nữ thì không thích đi làm nông cho lắm. Được cái đặc thù, cái nghĩa là mình làm cho nhà mình cảm thấy là làm nhiều thì hưởng nhiều, làm ít thì ăn ít. Vì vậy cho nên là cũng cái tinh thần thì nó thoải mái hơn là đi làm cho người ta một chút. Đi làm cho người ta thì nhiều khi là bị quát nạt, hay là bị cạnh tranh ấy, bị người ta nói ra nói vào, đôi khi thấy hơi căng thẳng về mặt tinh thần một chút, đúng không ạ? Làm cho nhà mình thì được cái là cũng thoải mái hơn như thế. Tuy nhiên thì cũng có rất là nhiều vấn đề, là khi đi làm thì hay cãi cọ với chồng này, rồi cũng nảy sinh rất là nhiều vấn đề các bạn ạ. Chồng mình thì được cái là một người cũng khá là sòng phẳng, làm ngày nào thì trả tiền ngày đó.
Vì vậy là từ đợt đầu tháng 8 đến bây giờ thì có ngày mình làm, nói chung là tính theo sản lượng hay tính theo thời gian, có ngày được 50.000 won, có ngày được 100.000 won, thì đến hiện nay thì cũng được khoảng 1 triệu won, tương đương với khoảng 20 triệu Việt Nam đồng, từ cái tiền mà chồng mình chuyển cho. Cứ theo cái đà này thì mình sẽ thu hoạch được khoảng nửa tháng nữa thì chắc được khoảng 1.500.000 won nữa. Cộng thêm với 500.000 won chồng mình thưởng cho, ví dụ như là thưởng cho sau khi thu hoạch xong hết tất cả mọi thứ đi, thì là 500.000 1 triệu, 500.000 1 triệu won là khoảng được 3 triệu won các bạn ạ. Vì vậy là nếu mà mình chăm chỉ làm việc làm nông với chồng, cùng làm nông với chồng từ đầu tới khi kết thúc thì một năm, nếu mà cái sản lượng thu hoạch ok thì mình có thể nhận được khoảng 3 triệu won. Năm ngoái thì tổng cộng mình làm tất cả mọi thứ, chồng không có trả cho đồng nào đâu, năm ngoái được có 500.000 won thôi. Năm nay thì mình kêu là nếu mà anh không có cho tiền thì em sẽ không làm nữa đâu, em đi tìm việc khác em làm để kiếm tiền, chứ đi làm cùng với chồng xong rồi một năm làm rất là vất vả rồi chẳng được cái đồng nào cả. Năm ngoái được đúng 500.000 won các bạn ạ. 500.000 won tương đương với 10 triệu Việt Nam đồng. Và năm nay thì mình đã đề xuất với chồng là mình đi làm thì phải tính tiền công cho mình khi mà chồng được thu hoạch, khi mà chồng có tiền là phải tính tiền công chi ly từng ngày và tính từng đồng một, và mình sẽ phải thu tất cả những cái số tiền đó và chuyển vào tài khoản của mình. Và chồng của tiền thì chồng tiêu, còn tiền của vợ thì vợ tiêu, đúng không ạ? Mọi thứ là phải rành mạch ra như thế. Đôi khi thì được cái là chồng Hàn Quốc cũng khá là rạch ròi về cái khoản chi ly, tiền ai người đấy chi tiêu, và nếu mà chồng chuyển tiền cho mình thì chồng sẽ không quan tâm đến khoản tiền đó. Thì vì vậy là mình cũng có một khoản tiền riêng và cũng thoải mái hơn trong chi tiêu. Nếu mà một năm mà đi làm nông với chồng mà thu được 3 triệu won như thế thì so với đi làm công ty hay đi làm những cái khác thì dĩ nhiên là cái số tiền đó rất là ít ỏi. Tại vì nếu mà đi làm công ty thì một tháng các bạn được ít nhất từ 1 triệu tới 1.500.000 won. Đấy là những cái số tiền ít nhất. Còn nếu bạn nào làm giỏi thì trung bình là cứ khoảng 2 triệu won. Vì vậy chỉ cần đi làm công ty các bạn làm khoảng 3 tháng là cũng đã gấp đôi cái số tiền mà mình đi làm một năm làm nông với chồng. Tuy nhiên thì bây giờ là cái đặc thù là mình cũng vừa phải đi học và vừa giúp đỡ chồng, cho nên là nếu mà đi làm công ty thì không thể đi được, tại vì cái thời gian nó chưa có cho phép. Vì vậy là trong cái thời gian mà vừa đi học vừa làm nông cùng với chồng, cùng kiếm thêm thu nhập, thì là đây là cái số tiền mà mình có thể duy trì cái cuộc sống bình thường của mình, có nghĩa là cái tiền tiêu vặt của mình đã kiếm được. Vì vậy là một năm thì chồng không có cho nhiều, tuy nhiên thì mình bỏ cái sức lao động ra và chồng cũng trả công cho mình. Như thế thì cũng khá là hợp lý, đúng không ạ? Mình thì thấy hai vợ chồng mình thì trong cái khoản chi tiêu rồi tính toán cũng khá là rành mạch và rất là công bằng, cho nên là mình cũng thấy ok. Thì đấy là cái phương diện của mình đi làm nông cùng với chồng. Còn như những cái bạn khác cùng làm nông với chồng hay là đi cùng chăn nuôi gia súc cùng với chồng thì một năm chồng cho được bao nhiêu tiền? Những cái câu chuyện thì mình biết thì thường thì chồng Hàn cũng ít khi cho tiền các bạn, đặc biệt là những cái vùng nông thôn ấy, tại vì cái số tiền một năm mà họ kiếm được khoảng 10 triệu won tới 20 triệu won hoặc 30 triệu won. Những cái số tiền mà họ bỏ ra đầu tư cũng rất là nhiều và thu hoạch lại thì thường cũng không được cao. Tại vì nếu mà là làm trong những cái phương diện nhỏ lẻ, ở Việt Nam mình thì cũng vậy thôi, các bạn nhà nào mà làm nông hay chăn nuôi gia súc thì cũng biết. Được mùa thì còn có một chút thu hoạch, chứ còn nếu mà mất mùa thì còn mất trắng hoặc là rất là đau đầu về cái khoản vay tiền ngân hàng rồi là trả các loại chi phí khác nhau. Vì vậy là nếu mà tùy theo suy nghĩ của từng người chồng các bạn ạ. Chồng có tiền thì chồng còn cho được một chút, còn ví dụ như nhiều người chồng họ còn suy nghĩ rất là khắt khe, hoặc là tôi lo cho cô ăn cô mặc, rồi tôi lo cho cô ở, cô chả phải lo cái gì rồi còn đòi tiền cái gì nữa, đúng không ạ? Có rất nhiều người còn suy nghĩ như vậy nữa đấy. Vậy thì chồng Hàn những người khác thì thường cho vợ bao nhiêu? Ví dụ như là có một số người thì một năm mà vợ cùng làm cùng nhau cho vợ cũng được 1 triệu won các bạn ạ. Có người nào mà cho nhiều, cũng có nhiều người là cũng tính công theo ngày làm việc như là vợ chồng mình tính. Là có nhiều người thì lại không cho đồng nào. Đó, nói chung là mỗi gia đình thì có một cái hoàn cảnh khác nhau và có cách chi tiêu phân phối cái phần kinh tế khác nhau. Tuy nhiên thì thực ra là nếu mà bảo đi làm nông hay là chăn nuôi gia súc thì thực ra không có nhiều tiền các bạn ạ. Vợ được ít tiền, vì vậy là rất là nhiều người phụ nữ Việt Nam hay là phụ nữ nước ngoài sau khi lấy chồng làm nông thì thường
bỏ chồng hay là thường ly dị chồng đi ra ngoài. Tại vì cái cuộc sống thứ nhất là rất là vất vả, thứ hai là không kiếm được nhiều tiền. Mà cái mục đích của nhiều người phụ nữ sang bên này là ngoài lấy được một người chồng, xây dựng được một gia đình hạnh phúc ra thì còn phải kiếm tiền chăm lo cho cuộc sống riêng của mình và cuộc sống của gia đình tại Việt Nam. Nói chung là ở bên này thì có rất là nhiều những cái áp lực và những cái lo toan cần phải suy nghĩ. Vì vậy là nếu mà người chồng không phải đàn ông ai cũng tốt, hay là lấy được một người chồng tốt để mà cùng nhau vượt qua những cái khó khăn và rất là khổ. Cũng đến như bản thân mình cũng vậy thôi, nhiều khi mình thấy rất là khổ các bạn ạ. Trời ơi, đi làm thì rất là cực, đi làm nông các bạn biết mà, nó rất là vất vả và rất là khó khăn. Tuy nhiên thì được cái là chồng mình cũng biết quan tâm này, rồi không phải là một người tâm lý hay lãng mạn. Tuy nhiên thì cũng là một người đàn ông hiểu và biết chia sẻ với vợ. Những cái việc nặng thì thường chồng mình dành làm hết, mình thì chỉ làm những cái việc nói chung là việc ai người nào, chia việc ra làm và rất là phù hợp. Vì vậy là mình cũng dù có mệt mỏi, dù có khổ, mình cũng cố gắng và cùng chồng vượt qua. Tại vì cuộc sống gia đình thì nhà nào cũng vậy thôi, phải cùng nhau trải qua những cái đắng cay, những cái gian nan vất vả thì hai người mới gắn bó, mới yêu thương được nhau, được bền lâu, đúng không ạ? Còn cuộc sống mà chỉ dựa trên những cái lúc mà sung sướng hay là những cái lúc mà sung túc thôi thì thường thì những cuộc sống như vậy thì mình cũng không biết là nó sẽ đi đến đâu. Và nếu mà bây giờ chồng mình vất vả, chồng không có tiền, hay là hai vợ chồng cùng làm nông rất là cực khổ, tuy nhiên thì hai người hiểu nhau và yêu thương nhau, lo lắng cho nhau như thế thì mình nghĩ là cuộc sống cũng sẽ đầy đủ dần dần và hai người sẽ hạnh phúc hơn. Và bây giờ thì hai vợ chồng mình cũng đang rất là cố gắng, ngày nào cũng đi làm. Thực ra thì mình đi làm một ngày thì được 8 tiếng, 10 tiếng như thế. Tuy đã mệt rồi, chồng mình còn mệt hơn rất là nhiều. Thứ nhất là phải làm những cái công việc nặng này. Thứ hai là cũng phải làm rất là nhiều những công việc khác nhau. Ngoài đi dạy xong rồi cũng phải đi làm nông. Nói chung là mỗi người thì có một cái trách nhiệm và những cái gánh vác riêng trong cái cuộc sống của mình. Mình thì cuộc sống bây giờ thì chẳng sung sướng gì đâu. Tuy nhiên thì cũng khá là thấy ấm áp và gia đình thì rất là êm ấm. Bây giờ thì không biết sau này như thế nào. Tuy nhiên thì cũng đang rất cố gắng từng ngày để xây dựng một gia đình hạnh phúc và êm ấm cùng với chồng. Tuy làm nông nhưng mà cũng khá là vui các bạn ạ. Được cái là vất vả nhưng mà tự do, rồi là cũng khá là thoải mái về phần tinh thần. Sau này thì có lẽ là tương lai thì mình sẽ không làm nông liên tục như thế này. Tuy nhiên thì đến đâu thì tính đến đó. Bây giờ hiện tại thì cứ giúp chồng và cùng làm việc cùng với chồng như thế cũng khá là vui. Hiện tại thì sau này mình cũng định là đi học một cái nghề nào đó, ví dụ như là định đi học nghề làm tóc. Nhưng mà bây giờ thì chưa học xong tiếng Hàn cho nên là vẫn chưa đi học được. Sau này học xong lấy được quốc tịch Hàn Quốc thì mình sẽ có lẽ là đi học một cái nghề nào đó. Và bây giờ thì hiện tại cái việc làm nông cùng với chồng thì cũng khá là thú vị và hai vợ chồng thì cũng gắn bó với nhau. Vì vậy hôm nay thì mình đã chia sẻ đến các bạn cái câu chuyện là nếu mà làm nông cùng với chồng Hàn, một năm thì chồng cho được bao nhiêu tiền, và cái số tiền đó thì cũng là cái công sức mình bỏ ra, là cái thời gian mình làm việc mà chồng chi tiền cho mình, chứ không phải là chồng tự nhiên cho không. Tại vì chồng thì cũng không có tiền các bạn ạ. Chồng mình thì cũng nghèo và không có tiền và phải lo lắng rất là nhiều thứ. Vì vậy thì mình làm được bao nhiêu thì chồng cho bấy nhiêu và mình hưởng được bấy nhiêu. Và mình cảm thấy cũng rất là vui về cái điều đó. Từ cái công sức của mình bỏ ra để thu được một cái số tiền nào đó cảm thấy ý nghĩa hơn, cuộc sống cũng cảm thấy vui và hạnh phúc hơn. Ngày hôm nay thì mình đã chia sẻ đến các bạn một cái câu chuyện như vậy. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Nhớ đăng ký kênh và like video giúp mình nhé.